Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 225, sau khi nhìn thấy phê bình thua cuộc, yêu nữ dị vực đã liền lật lọng và dùng túi càn khôn tấn công dẫn đến không gian phát sinh dị động. Chỉ trong nháy mắt, Thạch Hạo cùng tất cả mọi người đã bị trao đảo, tiểu thế giới nơi này tự như sắp bị phá vỡ. Bên ngoài, thấy sự phát sinh vừa rồi, rốt cuộc thì vị tam trưởng lão cũng khống chế được tình hình, túi càn khôn và vạn giới đồ cũng không va chạm nữa. Đến đây, yêu nữ dị vực kia liền dùng túi càn khôn thu người của mình ra ngoài. Sau đó, tiểu thế giới nhanh chóng biến mất, cô ta mở ra một vòng sáng quỷ dị trên tế đàn rồi dần biến mất, chỉ còn thanh âm vang vọng nói: "Các ngươi cứ chờ đi, khi chúng ta giáng lâm sẽ xới tung toàn bộ thế giới này." Lời này vừa dứt, cô ta cũng biến mất. Thấy vậy, vị tam trưởng lão kia mới thở phào, ông liền kết ấn thu lại vạn giới đồ. Tuy nhiên, Thạch Hạo vẫn chưa thoát ra khỏi đó được, bởi vì khi nãy do khe nứt hư không vô tình rách ra, anh ấy đã bị lạc vào trong dòng chảy thời gian. Lúc này, mang cảm giác kỳ quái, Thạch Hạo đưa tay về phía trước chạm vào dòng chảy thời gian như những luồng ánh sáng vàng kia. Vô tình, chỉ thấy một luồng ánh sáng rực rỡ đầy sắc màu kia đột nhiên lóe lên. Ngay sau đó, Thạch Hạo đã xuất hiện ở một nơi khác. Lúc này, trong dòng chảy thời gian, Thạch Hạo đã ở trước cánh cửa của một tòa cung điện cổ kính, trên tường in những dấu hoa văn hết sức kỳ lạ. Chậm rãi bước vào bên trong, anh ấy thấy không ngừng suy nghĩ. Đang trong lúc anh ấy cảm thấy mơ hồ thì đột nhiên một thanh âm vang lên nói: "Ngươi tới rồi sao? Đến đây đi." Nghe được lời này, Thạch Hạo giật mình, lập tức chạy tới. Anh ấy thấy trước mắt là một nữ nhân đang nằm trên một chiếc giường. Ngay lập tức, Thạch Hạo liền hỏi cô ta: "Sao mình lại ở đây?" Đáp lại, cô ta chỉ nói Thạch Hạo đang bước trên dòng chảy luân hồi mà thôi. Cứ thế, hai người trong phút chốc từ lạ thành quen, bắt đầu trò chuyện. Chẳng mấy chốc, hai người đã nói với nhau rất nhiều chuyện. Cuối cùng, nữ nhân kia mới búng nhẹ tay, ngay lập tức, toàn thân Thạch Hạo phát ra ánh vàng rực rỡ. Sau đó, khi tiếng hét của Thạch Hạo vang lên, từng luồng kinh khí vàng rực mang theo khí tức khủng bố cũng liền tràn ngập tòa cung điện kia. Thế nhưng, cùng lúc này thì ở một cái nơi quái quỷ nào đó, một tên quái dị với thân hình khổng lồ ở trong dòng chảy thời gian đã cảm ứng được khí tức đó. Sau đó, thanh âm hắn ta vang lên nói: "Cuối cùng cũng tìm thấy ngươi rồi." Nói xong, thân hình của hắn ta phút chốc đã ở trên dòng chảy thời gian. Chẳng mấy chốc, theo tiếng gầm của hắn, thân hình kia đã liền nhoáng lên, thoáng chốc, hư không nơi Thạch Hạo đang đứng bị xé rách. Khi hắn xuất hiện, đồng thời một luồng kinh khí cũng liền phóng ra, làm nơi đây rung động. Nhất thời, khí lãng kinh khủng tràn ra, khiến Thạch Hạo và nữ nhân bên cạnh mình mặt cũng biến sắc, vội vã chống đỡ. Đến khi kinh khí qua đi, Thạch Hạo mới lẩm bẩm nói: "Khí tức của dị vực mạnh quá." Lời anh ấy vừa dứt thì một trận võ mồm giữa hai bên liền diễn ra. Tuy nhiên, sau một hồi giao chiến võ mồm, cái tên người khổng lồ kia đã liền ra tay. Ngay lập tức, công kích liền lao tới muốn đoạt mạng Thạch Hạo. Thế nhưng, đúng vào lúc này, hư không lại bất ngờ xuất hiện những vết rách. Ngay sau đó, một đạo ánh sáng đã liền phá tan công kích của tên kia. Cùng lúc đó, từng cánh hoa hồng nhẹ nhàng cũng từ trên trời cao bay xuống. Giật mình, cái tên bất hủ giả kia lớn giọng quát: "Là ai cản ta lấy mạng tên này?" Lời hắn vừa dứt thì từ vết rách hư không, thân ảnh của nữ nhân đeo mặt nạ che đi dung mạo tuyệt trần hiện ra đáp: "Lấy mạng hắn sao? Ngươi không gánh nổi hậu quả đâu." Nói rồi, nữ nhân kia liền vung tay, kinh khí lập tức phóng ra. Chỉ một cái phất nhẹ tay kia thôi, tên khổng lồ kia phải lập tức vận toàn lực để chống đỡ. Sau khắc đó, lôi địa cũng không ngừng phóng ra. Phải rất cố gắng, hắn mới chống đỡ nổi một đòn đó. Tuy nhiên, nữ nhân kia lại bất ngờ gỡ mặt nạ, dùng nó làm đòn công kích lần thứ hai, lao đến đối thủ. Đến đây, tên kia vận dụng hết tất cả năng lượng của mình, toàn bộ những khối tròn quanh người hắn đều bị phá vỡ. Hắn vận toàn lực đỡ lại uy áp từ chiếc mặt nạ kia. Nhờ vậy, hắn ta cũng chống đỡ nổi. Tiếp theo, tên khổng lồ kia cũng lập tức vùng lên, hắn dùng toàn bộ công kích mạnh nhất phóng về phía nữ nhân. Thế nhưng, cô gái xinh đẹp vừa để lộ ra khuôn mặt kia thì vẫn ung dung, nàng chỉ cần nhẹ nhàng vung tay, toàn bộ công kích của đối thủ đã bị phá giải. Và sau một hồi giao chiến kinh thiên, rốt cuộc thì tên kia cũng không chống đỡ nổi. Cuối cùng, hắn ta bị cô gái kia đánh bay vào hư không xa xôi. Nhìn cảnh tượng ấy, Thạch Hạo chốc mắt không khỏi có chút kinh ngạc và sợ hãi. Tuy nhiên, trong lúc ánh mắt anh ấy đang nhìn chằm chằm vào nữ nhân kia, nàng lại đột nhiên lên tiếng nói: "Tạm thời hắn vẫn chưa bỏ mạng, đây mới chỉ là hình chiếu mà thôi. Chân thân hắn đang ngồi ở một kiếp trước." Lời nàng vừa dứt thì chân thân tinh kia từ một nơi nào đó đột nhiên gầm lên. Ngay sau đó, hắn liền phá vỡ pháp tắc, tung ra hình chiếu của mình, vượt qua hư không lao tới tấn công. Hôm nay hắn nhất định phải diệt được Thạch Hạo. Tuy nhiên, cũng vào lúc đó thì phù văn từ người cô gái xinh đẹp tuyệt trần kia tỏa ra, nàng liền dùng toàn lực chặn lại hình chiếu đó, rồi cắt đứt dòng chảy thời gian, không cho hình chiếu kia quay lại đây nữa, bảo vệ Thạch Hạo. Cũng vì vậy, động tới thiên đạo pháp tắc, nàng cũng bị phản phệ, không thể ở đây lâu được nữa. Trước khi đi, thanh âm nàng vang lên nói: "Ngươi ở đời này sẽ gặp khó khăn và đau khổ hơn bất kỳ ai, tạm biệt." Nói rồi, nữ nhân xinh đẹp tuyệt trần kia liền biến mất vào không gian hư vô, nơi có dòng sông thời gian kia để lại Thạch Hạo với ánh mắt tò mò ở phía dưới. Và ngay lập tức, nữ nhân bên cạnh anh ấy đã liền giải thích cho Thạch Hạo hiểu sự tình. Cuối cùng, khi giải thích tất cả, cô ấy nhìn Thạch Hạo nói: "Mấy khối tinh kim này ta lấy được từ chiến giáp của tên khi nãy, cho ngươi, ta cũng phải đi thôi."
Lời của cô ta vừa dứt thì nữ nhân này cũng liền hóa thành hư vô rồi biến mất khỏi nơi đây không thấy đâu nữa. Hết thảy mọi chuyện đến quá nhanh, Thạch Hạo ngơ ngác chẳng nói thành lời. Ở trên dòng sông thời gian, anh ấy cứ thế bước tiếp. Chẳng lâu sau, từ trong tế đàn, Thạch Hạo đã liền bay ra trước sự kinh ngạc của mọi người. Khi thấy anh ấy đi ra, vị tam trưởng lão không chậm trễ, liền đưa tất cả trở về. Đến đây thì hết tập 226 Thế giới hoàn mỹ. Và liệu rằng tập tiếp theo sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!